Xin chào quý vị khán giả của kênh Thủy Đỏ Michigan. Hôm nay mình làm cái clip nhỏ này để chia sẻ cái cách mình lấy cái sáp còn dư của đàn cày thơm từ cái bình trước của nó. Thường thì cái đàn cày thơm này mình xài tới khoảng là 1 cm. Cái sáp nó còn lại từ cái sáp đó tới đáy là khoảng 1 cm đó, thì mình nghĩ mình không có xài nữa. Nếu mà mình tiếp tục mình xài qua cái thời điểm này á thì có thể là không tốt, hoặc là bình nó sẽ bể, hoặc là đồ mình để lên, ví dụ mình để trên mặt bàn hay là mình để cái gì thì nó sẽ nó không có tốt. Nói chung là mình phải vắt đi thôi, nhưng mà vắt đi á thì tiếc, thành ra mình cái bình mình có thể mình đem mình làm vào việc khác, chẳng hạn như là mình đem cái bình mình rửa sạch, mình đem mình trồng cây, trồng những cái trong mùa đông á, mình trồng những cây rau hành rồi, hoặc là còn cái sáp mà còn thừa thì mình có thể mình sử dụng tiếp tục tận dụng cái công dụng của nó là tỏa mùi thơm để những cái nơi mà chứa giày với dơ giấy hôi hám. Đây thì với cái miệng bình to này mình sẽ sử dụng cái cách là đổ nước sôi vô. Nước sôi mình đổ vô là vừa đủ để coi như là những phần nào mà sáp còn dính á, thì mình đổ cho nó qua cái mức đó. Bạn để ý á, khi mình đổ nước sôi vô thì sáp nó sẽ từ đáy nó bung lên. Thực ra thì cũng không cần nước sôi, bởi vì đây là cái loại sáp rất là mềm, thì mình chỉ có thể nước nóng thôi. Nhưng mà từ nước nóng lên nước sôi thì cũng ok. Mình nấu cho nó an toàn cho rồi. Mình sẽ nấu thêm nữa vì chưa đủ. Nó còn ở phía trên, nó cũng còn sáp dính ở phía trên đó. Mình đổ lên cho hết cái mực sáp đó luôn. Mình thấy nó, mình vừa đổ vô là nó lên. Nhìn cũng đẹp mắt à. Có nhiều cách lắm, không phải riêng chỉ cách đổ nước sôi này. Bạn có thể bỏ vào tủ lạnh hoặc là ngâm trong nước sôi, trong nước nóng, nhiều cách lắm. Nhưng mà cách này mình thấy đơn giản nhất. Nó lên đến khi nó búng luôn lên cái cả cái miếng nó lên, bung lên luôn. Bạn để ý ở phía trong á, mỗi cái á, nó có cái tim. Cái tim thì bằng vải dĩ nhiên rồi, nhưng mà cái này là để họ dán bằng keo rất là cứng, là bằng kim loại, nó như miếng nhôm, nó cúng tròn lại để mà nó giữ cái tim á. Cái đó rất là khó cậy ra. Lát đến khi mình cậy, bạn coi mình bị trở ngại, mình cậy bể bình luôn. Rồi bên cái màu xanh á, thì nó lên hết rồi. Còn bên màu đỏ này nó vẫn còn, nó cứ tiếp tục nó cứ bung lên từ từ. Bạn thấy cái bung lên nó cũng khoảng 1 cm đó. Mình xài tới khoảng 1 cm, còn ở dưới đáy là mình nghĩ mình không có xài nữa. Cái mùi thơm của sáp này vẫn còn. Mình chờ lâu quá, mình tắt máy cái mình mở lại cái bung lên mất nửa rồi. Đó, nó cứ lên từ từ mình đứng mình làm cái này mình không có nôn nóng, mình chỉ đổ vô đó, tại vì mình quay clip á, thành ra mình phải đứng mình quan sát nó, chứ còn các bạn chỉ cần đổ vô đó rồi đi đâu tới chiều tới mai rồi mình lấy cái sáp cứng ở phía trên. Rồi nó còn lại vài giọt đó. Mình rờ thử xung quanh, nước nó vẫn còn nóng. Rồi xui, đúng ra là phải chờ nó phải lạnh luôn. Mình đây mình thò tay vô, nó còn, nó chưa đông lại á, nó dính giống như mỡ heo á, dơ lắm. Nhìn tay chân rồi mình rửa. Mà cái này á, các bạn đừng có bây giờ rửa chỗ sink nè,
Trong xin nó đóng xuống ngạt ống cống luôn á. Đó, ghê chưa? Rồi, kinh nghiệm cái thứ hai, mình để cho đến nó cứng cái miếng này lại luôn. Cứng thì mình chỉ đập cái mình bẻ ra, mình lấy ra thôi. Cái đầu tiên mình không có kinh nghiệm, bẻ nó ra mình lấy ra. Cái miếng này mình để ra mình chỗ mà đựng giày vớ đó, giày vớ của mình thì ok, mà giày vớ của đàn ông đó, nó hay có mùi lắm, thành ra mình bỏ nên đây vô mấy cái chỗ đó cho nó bớt mấy cái mùi. Nó ngắt, các bạn có thể dùng để thoa đồ gì để bôi láng rồi đó, cũng ok. Cái bình kia bị lủng lỗ rồi thấy không? Đó, xui chưa? Là tại vì mình lanh chanh á, đem nạy cái đỉnh cái tim đó, mình nạy, mình lấy cái muỗng mình nạy mạnh quá, búng qua bên hông, bể cái bụp, rồi công trình làm hết hơi ra như vậy. Rồi chỉ có vậy thôi, mình chờ cho nó lạnh thiệt lạnh, nguội thiệt nguội cho đến mình rờ cái miếng ở trên cứng thì mình đập, mình lấy ra rồi cái bình đó các bạn có thể xài làm bình cắm hoa, hoặc là những cái đựng những cái dụng cụ linh tinh lang tăng, hoặc là trồng cây trong mùa đông á, trồng những cây rau thơm rồi hành và bỏ vô vứt đó cũng dễ thương. Thôi cái mình trồng cây ngò om này một bó bự mà nó chết từ từ, bây giờ còn nhúm, để chuẩn bị cho trời ấm á, thì mình đem ra ngoài mình sẽ trồng. Nói tới trồng cây á, thì mình đang gieo mấy cái hạt mướp 5 hạt, gieo ở ngoài 20 hạt, không có lên cái hạt nào hết, thì mình bí vô nhà mình lấy cái bình nhỏ đó, mình bỏ 5 hạt. Mình chuyển sang đàn từ làm cái sáp, lấy ra khỏi bình rồi nhảy qua trồng mướp, là bởi vì cái video mình nên nó chưa đủ dài để có quảng cáo, thành ra mình bỏ thêm đi vô, cái gì thông cảm nha. Mình trồng mấy cây mướp này á, khi nào mà nó ở ngoài nhiệt độ ban đêm mà nó xuống cũng vẫn còn 40 độ á, thì mình mới đem ra ngoài được, chứ còn có nhiều lúc nó xuống 30 độ là cái cây quéo hết, không có thể nào trồng được. Thì khoảng cuối tháng 5 á, mình mới đem ra phía ngoài mình trồng. Bây giờ thì mướp mới lớn chừng đó đó. Thôi cái video chia sẻ của mình làm cách remove cái sáp ra khỏi cái bình thì tới đây cũng coi như xong. Thực ra thì sáp bây giờ người ta làm bằng cái bằng từ cái dầu đậu nành á, thành ra không cần nước phải sôi, chỉ cần nước nóng là mình đổ vô là nó sẽ nhẽo hết lên, rồi nó nổi lên mặt trên, rồi đông lại là mình lấy ra rất là dễ dàng. Nhưng mà phải chờ thật là nguội lạnh luôn á thì mình mới lấy ra, chứ lân tơn như mình như hồi nãy á, bạn thấy á, mình lấy cái màu xanh ra nó chạc bạc, nó dính tùm lum hết. Thôi video mình là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video nấu ăn kế tiếp. Bye bye.